Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 150, sau khi Hoắc Vũ Hạo bị đám người Thiên Dương Đấu La bao vây, trước sức ép, hắn chỉ lạnh lùng quát: "Hôm nay ta nhất định phải đưa đứa trẻ này đi, ai đến cũng không cản được." Cùng lúc đó thì ở Nhật Nguyệt Đế Quốc, Quất Tử sau khi trở về, cô ta cũng rơi vào khủng hoảng, đầu óc có vẻ như không còn được minh mẫn nữa. Lúc ấy, chỉ thấy trên tay cô ta đang là đứa bé giả lúc trước được đặt trên giường, cô ta vẫn hát ru con ngủ tựa như chưa có gì xảy ra. Có lẽ nỗi đau mất con đã để lại một cú sốc lớn, khiến Quất Tử mất đi lý trí. Trở lại với tình hình tại doanh trại, khi thanh âm Hoắc Vũ Hạo vừa dứt, bầu không khí lúc này cũng trở nên cực kỳ căng thẳng. Sau vài lời võ mồm, cuộc chiến giữa hai bên cũng chính thức nổ ra, trận chiến đỉnh phong giữa các siêu cấp đấu la chính thức bắt đầu. Thiên Dương Đấu La cấp 97 toàn lực xuất thủ, Thái Dương chân hỏa màu vàng rực xuất hiện trên không trung, lập tức giáng xuống đầu Hoắc Vũ Hạo. Đến đây, Hoắc Vũ Hạo cũng không nương tay nữa, hắn bùng nổ toàn lực cực hạn chi băng và chạm với Thái Dương chân hỏa. Khoảnh khắc va chạm, cả dãy núi Minh Đấu phải rung chuyển, khi hai đòn công kích biến mất, khắp nơi đã ngập tràn trong khói lửa. Giờ khắc đó, có thể thấy Thiên Dương Đấu La phẫn nộ đến tột cùng. Độc Bất Tử đã phải đánh đổi cả tính mạng mới mang được đứa bé này về. Nay Hoắc Vũ Hạo lại định trả nó đi, mang theo cơn lửa giận, Thiên Dương Đấu La quát: "Ngươi có biết trọng lượng của hai chữ quốc gia là gì không? Vì hai chữ này, dù có mang tiếng sống muôn đời, lão phu có gì phải sợ." Nói rồi, Thiên Dương Đấu La cho Hoắc Vũ Hạo một cơ hội cuối cùng, chỉ cần cậu đặt đứa bé xuống, lão sẽ coi như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Nhưng Hoắc Vũ Hạo quyết không dừng tay, hắn kiên quyết một trận tử chiến với Thiên Dương Đấu La. Rất nhanh, hai người đã ngưng tụ một đòn toàn lực chuẩn bị công kích. Cũng không có ai ngờ được, một Hoắc Vũ Hạo chỉ mới ở cấp bậc hồn đấu la lại có thể chống chọi với Thiên Dương Đấu La cấp 97 sau một đòn toàn lực. Thậm chí, hai người Hoắc Vũ Hạo và Đường Vũ Đồng dẫu bị vây chặt bởi mười mấy vị phong hào đấu la vẫn có thể ung dung phá vây. Cơ thế hai bên giao chiến ác liệt, từng đòn va chạm kinh khủng không ngừng bạo phát. Thế nhưng một lát sau, chỉ thấy Thiên Dương Đấu La đã bị băng chi lưu tinh do Hoắc Vũ Hạo điều khiển ném bay ra xa, bộ dáng nhếch nhác vô cùng. Đến khi tất cả kịp định hình lại, chỉ thấy hai người Hoắc Vũ Hạo đã biến mất từ bao giờ. Sau lần giao thủ này, Thiên Dương Đấu La cũng phải chấn động. Ông thở dài, nếu sớm biết thực lực của Hoắc Vũ Hạo mạnh đến thế, mọi người liên thủ chưa biết chừng thực sự có thể ám sát thành công Từ Thiên Nhiên. Cùng lúc đó, Hoắc Vũ Hạo và Đường Vũ Đồng đã nhanh chóng tiến về phía Nhật Nguyệt Đế Quốc sau khi chạy thoát khỏi doanh trại. Rất nhanh, Hoắc Vũ Hạo đã lặng lẽ đột nhập vào Hoàng cung Nhật Nguyệt Đế Quốc. Khi hắn nhìn thấy Quất Tử, chỉ thấy cô ta vì mất con mà khóc lóc thảm thiết. Cô ta hận sự máu lạnh vô tình của Từ Thiên Nhiên, dẫu là thái tử của chính mình, hắn cũng không chút do dự đem con làm quân cờ thí mạng. Cô càng hận những kẻ đã bắt đứa bé đi, bọn họ lại dám lấy một đứa trẻ sơ sinh ra làm quân bài mặc cả cho chiến tranh. Cô cắn răng thề, nếu con trai có bệnh hệ gì, cô ta sẽ hủy diệt cả đại lục này. Ở bên ngoài, thấy cô ta tuyệt vọng đến cùng cực, giọng nói thân thuộc và dịu dàng của Hoắc Vũ Hạo chợt vang lên trong tẩm cung. Khi nhìn thấy bóng hình nhỏ bé của con trai trong lòng Hoắc Vũ Hạo, cô ta như rồ dại mà lao tới giật lấy Tiểu Vân Hãn, ôm chặt vào lòng, khóc không thành tiếng. Sau đó, Quất Tử mới nghẹn ngào hỏi Hoắc Vũ Hạo tại sao. Đáp lại, Hoắc Vũ Hạo chỉ nhạt giọng đáp: "Chiến tranh không nên làm tổn thương đến trẻ con, ta đã từng mất mẹ, ta hiểu nỗi đau đó." Nghe vậy, Quất Tử hoàn toàn sụp đổ, cuối cùng cô ta không kìm được cảm xúc mà hỏi một câu mà mình đã giấu kín trong lòng nhiều năm. Mang theo cảm xúc nghẹn ngào, cô ta hỏi: "Nếu ngày đó ta đi theo đệ có chọn ta không?" Câu hỏi vừa dứt, chưa đợi Hoắc Vũ Hạo trả lời, cô ta đã nhào vào lòng cậu. Cô ta hối hận rồi, nếu có thể làm lại từ đầu, cô sẽ chọn Hoắc Vũ Hạo, nhưng trên đời nào có thuốc hối hận. Cuối cùng, Hoắc Vũ Hạo cất tiếng hỏi: "Cô có từ bỏ việc trả thù không?" Thế nhưng, đáp lại câu hỏi ấy chỉ là sự im lặng. Bởi vậy sau câu hỏi đó, Hoắc Vũ Hạo lập tức rời đi. Trở ra bên ngoài, Hoắc Vũ Hạo và Đường Vũ Đồng âm thầm rời khỏi hoàng cung. Không lâu sau, ngay khi Hoắc Vũ Hạo trở lại đại danh, chờ đợi cậu lại không phải là sự thấu hiểu. Vừa gặp nhau, Đới Hạo tức giận đập bàn, ông mắng nhiếc Hoắc Vũ Hạo còn dám vác mặt về sao, hành vi của cậu chính là phản quốc. Đáp lại câu chất vấn ấy, Hoắc Vũ Hạo vẫn giữ quan điểm của mình, cậu ấy vẫn cho rằng đứa trẻ đó không có tội tình gì. Cùng lúc đó ở tại Nhật Nguyệt Đế Quốc, trong lúc Từ Thiên Nhiên trọng thương, Quất Tử đã thay mặt Trần Mặc Giáp, sắp sửa phát động một cuộc chiến tranh càn quét toàn bộ đại lục. Và liệu rằng tập tiếp theo sẽ còn hấp dẫn như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!